Xin chào các bạn. Khi chúng ta có những cây hoa lan bị thối lá, những chiếc rễ đã bị hư hoàn toàn. Nếu những cây hoa lan mua về bị như thế này, các bạn đừng nên vội bỏ đi. Chúng ta hãy cắt bỏ tất cả những rễ đã bị hư này. Với những cây hoa lan này, quá trình trao đổi chất diễn ra rất chậm. Nếu các bạn không phục hồi thì cây sẽ không phát triển được. Những cành hoa này các bạn nên cắt bỏ để dòng dinh dưỡng phát triển cho những chiếc lá và rễ của cây. Chúng ta cần phải làm sạch những phần này. Và phần gốc này các bạn không nên cắt bỏ. Hãy rửa sạch tất cả những chiếc lá này. Và hãy rửa sạch phần gốc của cây. Các bạn sử dụng một củ gừng nhỏ có chứa rất nhiều khoáng chất như là canxi, kali, phosphor, magie và các vitamin nhóm B thúc đẩy giúp cho cây phát triển rễ rất nhanh. Và trong gừng có tính kháng khuẩn, khử trùng rất tốt. Các bạn chỉ cần làm nát ra. Các bạn cho vào nửa lít nước. Và mình sẽ lọc lấy nước này. Sau đó các bạn hãy cho vào bình phun. Và chúng ta sẽ phun khử khuẩn cho toàn cây hoa lan. Gừng có tính ấm và cung cấp nhiều dưỡng chất, sẽ giúp cho những chiếc lá khi phục hồi không bị nấm và vi khuẩn rất hiệu quả. Sau đó các bạn sẽ lau cho thật khô những chiếc lá này. Mình đã có chia sẻ rất nhiều cách phục hồi hoa lan bằng những cách làm khác nhau. Các bạn có thể xem và lựa chọn những cách làm phù hợp nhất. Sau đó các bạn sẽ cho nước gừng này vào đây. Và chúng ta sẽ ngâm phần gốc của cây trong 30 phút. Và cách làm này sẽ giúp cho những chiếc rễ phát triển rất nhanh. Và phần gốc của hoa lan khi chúng ta phục hồi sẽ không bao giờ bị thối và bị nấm. Sau 30 phút, các bạn lấy cây ra. Và mình sẽ đặt tất cả những chiếc lá vào ly nhựa như thế này. Các bạn sử dụng nước máy đã được để từ 3 đến 5 ngày để giúp cho cào lo bay hơi.
Sau đó cho nước vào đây. Và chỉ một ít nước ngập vào những chiếc lá này. Khi nước ít, các bạn sẽ bổ sung thêm. Và cách làm này, nước sẽ giúp cho những chiếc lá luôn được cứng cáp, khỏe mạnh. Trong những ngày thường, các bạn chỉ tưới phun sương giữ ẩm cho gốc cây 3 ngày một lần. Sau đó các bạn sử dụng một ly nhựa còn lại. Chúng ta khoét những lỗ trên đây để giúp cho trao đổi không khí. Và cách làm này sẽ ngăn các loại côn trùng rất hiệu quả. Sau đó chúng ta sẽ đậy cố định lại. Trên đây đã có được những lỗ trao đổi không khí rất tốt. Và cách làm này sẽ giúp cho rễ phát triển rất nhanh và khỏe mạnh. Các bạn không nên dịch chuyển trong quá trình phục hồi chậu cây. Và đây là kết quả sau 3 tuần tiếp theo. Cây đã bắt đầu phát triển rễ. Những chiếc rễ nhỏ đã phát triển rất khỏe mạnh. Các bạn hãy tưới phun sương 3 ngày một lần để giữ ẩm cho phần gốc của cây. Sẽ giúp cho phần gốc của cây giữ ẩm và những chiếc rễ sẽ phát triển được rất nhanh. Mình sẽ tiếp tục đậy lại và đặt vào vị trí cũ. Và đây là kết quả sau 75 ngày tiếp theo. Khi độ ẩm được duy trì rất tốt, những chiếc rễ đã phát triển rất khỏe mạnh. Với phương pháp này, các bạn rất dễ dàng để phục hồi rễ khỏe cho những cây hoa lan. Các bạn rất yên tâm để chúng ta trồng lại, giúp cây phát triển tốt hơn ở môi trường bên ngoài. Mình có tạo nhiều phụ đề, các bạn có thể xem và lựa chọn những ngôn ngữ phù hợp nhất. Chiếc lá mới đã phát triển rất khỏe mạnh. Và những chiếc lá này đã được cứng cáp hơn. Nếu các bạn có một cây hoa lan, khi những chiếc lá đã bị vàng hoặc đã bị thối, chúng ta hãy cách ly ra khỏi những cây khỏe mạnh để không làm ảnh hưởng đến những cây hoa lan khác. Và rễ này đã bị hư rất nhiều. Các bạn hãy bỏ hết chất trồng này ra khỏi cây.
Sau đó các bạn sẽ cắt bỏ những rễ hư này. Và các bạn hãy cắt ngang đây. Phần này vẫn còn rất xanh tốt. Hoa lan sẽ được hồi sinh rất nhanh. Những rễ này đã bị hư và đã bị khô, nên các bạn cần cắt bỏ những rễ này. Sau đó chúng ta hãy gỡ những chiếc lá này ra khỏi cây. Những chiếc lá này đã bị hư và đã bị vàng, nên phần thân này các bạn không sử dụng được. Và chúng ta giữ lại những chiếc rễ còn khỏe mạnh như thế này. Sau đó các bạn cần phải rửa cho thật sạch. Và sau đó chúng ta sẽ lau khô lại. Tuy còn ít rễ, những rễ này còn rất khỏe. Nếu các bạn không biết cách thì chúng ta sẽ rất lãng phí những cây hoa lan như thế này. Các bạn hãy sử dụng vỏ của một củ hành. Nó có tính kháng khuẩn, chứa nhiều dưỡng chất, giúp cho hoa lan phát triển chồi và rễ rất nhanh. Và đây là dưỡng chất hữu cơ rất an toàn và bền vững cho hoa lan. Các bạn cho vào nửa lít nước đun sôi. Và hãy chờ cho nước này nguội. Sau khi nước vỏ hành đã nguội, các bạn hãy lọc vỏ cạn. Sau đó các bạn sẽ đặt gốc hoa lan vào như thế này. Và chúng ta hãy cho nước này vào. Các bạn sẽ ngâm như thế này trong 25 phút. Nó sẽ bảo vệ cho bộ rễ phát triển và gốc hoa lan sẽ không bị thối, được hồi sinh rất nhanh. Các bạn sử dụng rêu cho vào đây. Và cách làm này để giúp cho chất trồng được khử khuẩn và cũng tạo điều kiện giúp cho cây rất nhanh ra rễ. Các bạn để trong 25 phút. Sau 25 phút, các bạn lấy gốc hoa lan ra.
Sau đó các bạn sử dụng 2 ly nhựa như thế này và hãy khoét những lỗ ở đây. Các bạn cho một ít sỏi nhỏ vào đáy chậu. Nó giúp cho phần đáy chậu được thông thoáng, cây không bị ngập nước. Sau đó hãy cho rêu vào đây. Và các bạn hãy đặt gốc hoa lan vào. Trong những ngày thường, các bạn chỉ tưới khi chất trồng khô, không tưới nhiều nước. Đặt cây ở những nơi khô ráo, thoáng mát, có ánh sáng. Nó sẽ được hồi sinh rất nhanh. Sau đó các bạn sẽ dùng nắp nhựa này đậy lại để giữ ẩm và ngăn côn trùng. Và đây là kết quả sau 25 ngày tiếp theo. Với cách làm đơn giản và rất dễ này, hoa lan của các bạn sẽ được hồi sinh, phát triển rất khỏe mạnh. Một trong những cách làm rất đơn giản, nó sẽ giúp cho hoa lan của các bạn được hồi sinh, phát triển được rất nhanh. Khi chúng ta sử dụng cách làm này, nó sẽ luôn giúp cho những cây hoa lan phát triển những chiếc rễ rất khỏe mạnh. Rễ luôn phát triển rất tốt khi các bạn sử dụng cách làm này. Nó sẽ giúp cho cây được hồi sinh nhanh và dễ hơn. Một trong những cách rất đơn giản để chúng ta có thể hồi sinh được hoa lan phát triển nhanh và dễ. Với cách làm này, đòi hỏi các bạn cần phải có sự kiên nhẫn. Vì trong điều kiện khác nhau, hoa lan sẽ hồi sinh theo khác nhau. Và chúng ta sẽ đậy những chiếc rễ này lại. Các bạn thường xuyên tưới phun sương giữ ẩm, cây hoa lan nhỏ này sẽ được lớn nhanh và rất dễ. Và chỉ tưới vừa đủ nước, không tưới quá nhiều. Sau đó tiếp tục đậy lại. Và đây là kết quả sau 2 tháng tiếp theo. Hoa lan đã được phát triển rất tốt. Một trong những cách rất đơn giản để các bạn giúp cho hoa lan được phát triển nhanh hơn. Cây đã phát triển được những chiếc rễ rất khỏe mạnh. Và giai đoạn này, các bạn sẽ không cần phải đậy lại, mà hãy cho cây ra ánh sáng để cây được phát triển nhanh hơn khi ở môi trường bên ngoài. Mình luôn có chia sẻ nhiều cách. Các bạn có thể xem và hãy lựa chọn những cách làm phù hợp và đơn giản nhất. Và trên kênh đã có thêm rất nhiều phụ đề. Các bạn hãy lựa chọn những phụ đề phù hợp.
và hãy cho thêm một ít rêu vào đây để giúp rễ được giữ ẩm tốt hơn. Chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách chăm sóc hoa lan đơn giản và dễ tại nhà, giúp cho cây mau phát triển, luôn có rất nhiều nụ hoa. Hoa sẽ giữ trên cành được lâu hơn. Để hoa lan mau phát triển được khỏe mạnh, xanh tươi tốt, và những bông hoa này sẽ nở rộ đẹp rực rỡ quanh năm. 10 ngày một lần, các bạn hãy tưới nước cho cây. Và cách làm này sẽ giúp cho những cây hoa lan phát triển được rất nhanh và khỏe mạnh. Các bạn sẽ ngâm chậu hoa lan trong 10 phút. Sau đó lấy ra. Các bạn hãy sử dụng vỏ của một củ hành có chứa rất nhiều dưỡng chất, giúp cho hoa lan phát triển được rất nhanh. Và trong vỏ hành luôn có tính kháng khuẩn và khử trùng rất mạnh mẽ, giúp cho cây nhanh ra rễ và hoa sẽ nở rất nhiều. Cho vào 1 lít nước đun sôi. Các bạn chỉ chờ cho nước này nguội là chúng ta có thể sử dụng được ngay. Khi hoa lan mua về hoặc những cây các bạn đã trồng lâu mà không có hoa, chúng ta nên tiến hành thay chậu cho cây. Cắt bỏ tất cả những rễ bị hư này. Sau đó các bạn hãy tưới ngay vào gốc của cây. Và chúng ta nên áp dụng cách làm này 14 ngày một lần cho cây. Các bạn hãy để như thế này trong 30 phút. Sau đó sử dụng nước này phun lên những chiếc lá, sẽ giúp ngăn chặn diệp sáp, bọ trĩ và các loại nhện còn bám trên hoa lan. Trong vỏ hành có tính kháng khuẩn và khử trùng, giúp cho cây luôn được bảo vệ, luôn khỏe mạnh hơn. Khi các bạn làm điều này, chúng ta nên thực hiện vào buổi sáng sớm. Và đến trưa thì những chiếc lá này sẽ khô lại rất nhanh và không ảnh hưởng đến hoa lan.
Còn với cây hoa lan này, để giúp cây trồng lại phát triển được nhanh hơn, các bạn hãy sử dụng nước này. Chúng ta sẽ làm sạch các chiếc lá, giúp làm sạch bụi bẩn và giúp cho cây được phát triển tốt hơn khi trồng lại. Sau đó các bạn cho nước vỏ hành vào đây. Và hãy ngâm tất cả những chiếc rễ này trong 30 phút, giúp cho rễ mới sẽ được phát triển nhanh hơn. Và điều này rất có lợi để các bạn chăm sóc những cây hoa lan yếu ớt và kém phát triển, thì những chiếc rễ sẽ luôn được khỏe mạnh. Cây sẽ liên tục phát triển được những rễ mới rất nhanh. Sau đó hãy lấy ra và hãy đặt những cây hoa lan này ở những nơi có ánh sáng để giúp cho cây quang hợp tạo được diệp lục, thì hoa sẽ nở nhiều, tươi đẹp và rực rỡ hơn. Mình luôn có tạo nhiều phụ đề, các bạn có thể xem và lựa chọn những ngôn ngữ phù hợp nhất. Tưới nước vừa đủ ẩm. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công